Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Trong những bộ phim hoạt hình 3D đình đám, có lẽ đã rất lâu rồi Vũ Động Càn Khôn không có tin tức gì đúng không nào? Vậy thì hôm nay mình có một tin vui mang đến cho các bạn hâm mộ bộ phim này đây. Sau rất nhiều ngày tháng im hơi lặng tiếng, nhà sản xuất của bộ phim Vũ Động Càn Khôn đã chính thức tung ra trailer mới vô cùng hot với hình ảnh cùng đồ họa vô cùng bắt mắt. Có thể nói, không phụ lòng những người xem đã chờ đợi hàng năm trời. Ở phần mới nhất này, hình ảnh nhân vật đã chính thức được đầu tư và nâng cấp. Đầu tiên là về nhân vật chính, sau một đoạn thời gian nâng cấp và chỉnh sửa về đồ họa, Lâm Động đã hoàn toàn lột xác khi khoác lên mình một diện mạo mới vô cùng điển trai và nam tính. Điều này khác hoàn toàn với trailer của phần 4 một năm trước nhà sản xuất tung ra. Không chỉ vậy, ngoài nhân vật chính, những nhân vật phụ trong phim cũng có những sự thay đổi nho nhỏ để nâng cao chất lượng hình ảnh. Và có một điều đặc biệt, bởi vì Vũ Động Càn Khôn và Đấu Phá Thương Khung đã quay trở lại cùng một nhà sản xuất. Bởi vậy, ở phần mới này, đồ họa của phim sẽ mang hơi hướng khá giống với Đấu Phá Thương Khung với những cảnh quay chiến đấu bên trong rừng rậm. Có lẽ tại đây là một tin vui đúng không nào? Bởi vì hiện tại, Đấu Phá Thương Khung cũng đang là bộ phim rất ăn khách tại Việt Nam. Chính bởi thế, khi Vũ Động Càn Khôn ra mắt, dự kiến đây sẽ là bộ phim thu hút được rất nhiều khán giả và người hâm mộ. Về nội dung của phần 4 này, vẫn giống như các phần trước, Lâm Động vẫn sẽ tu luyện và đi tới những nơi mới trên con đường nâng cao thực lực. Trợ giúp đắc lực của Lâm Động trên hành trình đó vẫn sẽ là Tiểu Điêu và Tiểu Viêm, hai người bạn tốt dù nguy hiểm vẫn không chạy trốn. Và tất nhiên rồi, trên con đường đi tìm tổ phù, Lâm Động vẫn sẽ gặp những kỳ ngộ đặc biệt và nhất là những mỹ nhân xinh đẹp. Có thể nói, anh chàng này đào hoa cũng không kém Tiêu Viêm, khi mỗi nơi mà anh ấy đi qua, trái tim của những mỹ nhân đều xuất hiện cảm giác bồi hồi xao xuyến. Thế nhưng, tất cả những thứ đó chỉ là chi tiết nhỏ mà thôi. Với Lâm Động, nổi bật nhất với anh ấy trong hành trình nâng cao thực lực chính là những màn PK cực kỳ mãn nhãn. Là một người không ngại va chạm, mang trên mình dòng máu hiếu chiến, mỗi khi gặp đối thủ khó nhằn, Lâm Động đều không chùn bước. Cho dù đối thủ có như thế nào, anh ấy cũng sẵn sàng đổ máu vì mục tiêu của mình. Để rồi sau đó, khi đã có được thực lực, Lâm Động trở về Lâm gia và cùng Lâm Lang Thiên so tài. Có lẽ đây chính là cuộc chiến được mong chờ nhất của Lâm Động. Điều này cũng bởi, từ khi trưởng thành và lớn lên tới bây giờ, Lâm Lang Thiên chính là mục tiêu mà Lâm Động muốn đánh bại nhất. Thế nhưng khi đó, Lâm Động lại chưa đủ thực lực. Hiện tại, có được thực lực rồi, Lâm Động sẽ trở về gia tộc với mục tiêu đánh bại Lâm Lang Thiên. Và liệu rằng, ở trong phần này, Lâm Động có đánh bại được Lâm Lang Thiên để trả lại món nợ cho cha mình không? Vậy thì chúng ta hãy cùng theo dõi những diễn biến mới nhất của phần 4 Vũ Động Càn Khôn các bạn nha! Về lịch chiếu, hiện tại, nhà sản xuất vẫn chưa có thông báo chính thức. Thế nhưng, qua trailer vừa được tung ra, mình đoán ngày công chiếu của bộ phim đang tới rất gần và có thể Vũ Động Càn Khôn sẽ được lên sóng ngay khi bộ phim Tinh Thần Biến kết thúc. Mình biết khi mình nói ra điều này, có một số bạn sẽ thắc mắc tại sao Tinh Thần Biến tôi xem hết rồi mà Vũ Động Càn Khôn lại chưa ra. Vậy thì mình sẽ giải thích cho các bạn biết. Sở dĩ chúng ta có thể xem hết bộ phim Tinh Thần Biến cũng bởi vì các trang phim của Việt Nam đã mua VIP, vì thế chúng ta mới được theo dõi liền 6 tập trong một ngày. Còn Trung Quốc, ngoại trừ những tài khoản VIP, những tài khoản thường, mỗi tuần họ vẫn chỉ xem một tập. Cũng vì điều này, hiện tại trên nền tảng Tencent, nhà sản xuất mới update đến tập 25 mà thôi. Bởi vậy, Tinh Thần Biến thực tế vẫn chưa kết thúc đâu các bạn nha. Còn về Vũ Động Càn Khôn có ra sau Tinh Thần Biến hay không, đây vẫn còn là một dấu hỏi. Và nếu dự đoán của mình là chính xác, vậy thì bộ phim sẽ được công chiếu vào đầu tháng 9 năm 2023 các bạn nha. Tuy nhiên, để biết chính xác, tất cả đều phải chờ đợi thông báo chính thức thôi đúng không nào? Chỉ biết rằng khả năng cao bộ phim sẽ chiếu sau Tinh Thần Biến. Còn về số lượng tập, với nội dung cùng poster được nhà sản xuất tung ra, để Lâm Động có thể chiếm với Lâm Lang Thiên, phần này ít nhất sẽ có chừng 40 tập. Có lẽ đây sẽ là tin vui đối với những fan hâm mộ của Lâm Động đúng không nào? Thế nhưng, ngoài Vũ Động Càn Khôn, sang tháng 9, chúng ta sẽ còn trở lại với sự ra mắt của Tiên Nghịch, một bộ phim được khá nhiều khán giả quan tâm. Lịch chiếu chính thức của bộ phim này sẽ là ngày 25 tháng 9 năm 2023. Trước hết, bộ phim Chu Tiên cũng đã tung ra trailer mới nhất với đồ họa cực kỳ sắc nét. Khả năng cao, vào tháng 9 và tháng 10 sẽ có rất nhiều siêu phẩm trở lại. Vậy thì còn chần chờ gì nữa? Ấn theo dõi ngay review 5 phút để cập nhật những thông tin mới nhất thôi nào. Video đến đây là hết rồi. Xin chào và hẹn gặp lại!